phải tắt nghiệp mới được ăn. Rồi là quay đồ ăn đâu. Hồ Tuyền Lâm của anh nè. Tuyền Lâm của anh. Anh mà có cái hồ Tuyền Lâm này chứ anh chọn lên đỡ rồi. Bởi vì là tán tặng không có đợi nào nữa là Quay nè. Để bắt kiến lên đó, nhìn nó đẹp hơn.
đâu có đi lên đâu ta. Năm cô Tiên đi thăm vườn hoa hả? Một, hai, ba, hai, ba, hai, ba, hai, ba rồi. Nó nắng quá nó trồi vô kia nó mát rồi. Tố em hiểu không? Này đâu có nhúng nước gì đâu.
Không có Tôm á. Làm gì? Mấy con này nhìn già cũ rồi bọn anh. Tặng 2 con nuôi mệt chết. Đây, đây, đây. không Alaska chứ. Cả hai con chả cũng là Alaska. Golden Retriever đúng không? À, còn cái con trắng này là gì ta? Đây là form của không phải châu Âu mà đây là form của nước Anh á. Tông nó sẽ không phải mày nó là đi đâu rồi cháu? Đi đâu rồi? Nuôi Sài Gòn chắc nuôi không nổi là Được chứ anh. nó nóng sao chịu nổi hả? Được Không hả? đâu. Cái lông nó ngắn vậy chứ không như lông mấy con lai nó Con Pomeranian. nhiều lắm chứ mà tại mấy bạn nhốt chứ. Đâu? Đang nằm á hả? Miêu. Thôi con nó hay bệnh lắm bà ơi. Nó sẽ rẻ lại như vậy đó. Golden đó. Golden nó bị 1 năm á. 11 năm rồi hả? Dạ, mắt nó đục thủy linh 1 thể. năm là nó già lắm rồi đó. Đợt đây con chó đến năm thứ 4 là thấy nó thấy rồi. Xa. Cái thích nó đi là nhúng. Hai cháu quýnh lộn, nó quýnh lộn. Nó tưởng đồ ăn nó bầu tên nó bù. Rồi thôi cho em nghỉ. Xin cha này xíu không được. Dạ. Anh Cường kìa, anh Cường nó chụp kìa. Quay. Được chưa? 2. Cho nó quẹo. Chân kia. Anh nhìn có thể có một áo tươi mà. Cảm ơn. Nhưng mà trong suy nghĩ ở đây rồi, trong suy nghĩ nó sẽ ăn sệt đó hả? Phải ăn nước không ạ? Mày ngon quá hả? Ghê vậy Vân. Ghê không? Đi du lịch rồi ăn được luôn hả? Rồi đem lịch. Rồi ở đây hai bơ máy sưởi có bánh không?
Anh ta đi về rồi thì là biết không có may rồi. Làm lan vẫn nhanh rồi. Oh my goodness. Anh chụp trước đi hả? Nó bị đen á. Chị bị đen mặt hết. Sâu chuồng á. Rồi á. Rồi xuống nghe. Rồi. Anh đi ăn chưa? Đi, Hay là quay phim nữa? quay chút. Nhau chị để nói chuyện thôi là xong rồi hả? 3 kg.
thường chụp cho em. Thuận nói nhiều chuyện ha. Thấy có người là bu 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 bu. Chán mà nó. Mọi người uống là đúng món hết rồi phải không? Mình trang thêm trắng nướng không? Mình ăn một gà tóc gì không? Hồn. Này hả là ở nhà chị làm nguyên chất luôn á. Dạ. Cho cái gì đang nói cái chị đấy bán bao nhiêu năm mà Không ngon đó hả? dạ đúng rồi, Chịu đó. không phải khu đơn. Nó cái rồi.
Phải có cái mắt nghệ thuật nữa. Người ta sẽ vẽ cái bản thảo trước rồi bắt đầu người ta mới tìm mấy cái màu ta ráp vô.唔是啊。Cứ ăn cắp thoải mái đi.